Hello, hello. Hello, hello. Em bò chào mọi người. Em vừa đang mải ăn giam bụt. Em bò đang mang thai 8 đến 9 tháng 10 ngày. Bụng đang rất to. Hôm nay là 30 Tết cho em bò đi ăn dạo. Hầu như là toàn xích chỗ. Được anh chủ về thả đi sướng. Đi vội đi vàng. Cánh hoa sắp úa tàn. Hoa lăm cánh rất đẹp. Hoa giam bụt nha. Nụ giam bụt này. Năm mới rồi. 30 Tết rồi. Chúc anh em bạn bè trên toàn thể quốc gia đất trên đất đất nước Việt Nam và toàn thế giới năm mới nhiều sức khỏe, bình an, vạn sự như ý. Đi. Ăn đất à? Ấy ấy ấy, ngựa sừng ạ. Không đi, mạnh lên. Không đi, không phải ngại đâu. Đấy, mạnh lên. Thì nói cái là thôi à. Bò. Những cái nhãn dịp Tết. Ăn Tết xong rằm là được bán. Xài chúc chịu. Mỗi túm của nó phải 1 cân. Hơn cân. Tuyệt vời không mọi người? Cả một phần bây giờ còn sót 1 cây này. Cây xoan nhà mình, cây thăng long trèo lên sum suê, được cái cây cao giáo, chim đậu hót suốt ngày, cái chim to chim nhỏ, đất lành chim đậu, ngày nào chim kêu suốt ngày, không như thành phố, nông thôn điên à. Con đường lách, con đường lách nhà mình, sau này sẽ mở rộng ra và đổ đường bê tông. Anh này nhanh lên, anh xích về. Sắp năm mới rồi, mọi người anh em chuẩn bị Tết đến đâu rồi? Càng lớn càng thấy Tết nó bình thường. Như những ngày bình thường. Sinh ra cái Tết đâm ra. Tết giết mình. Hút máu, cạn kiệt. À, được quả ổi. Ngon.
Ủa, đỏ á. Chua chua chát chát. Đây. Đây đây em. Đây đây em. Đây đây đây. Ngon. Đi ra đi ra đi ra, ai chọn ngô ấy. Đi ra đi ra. Đi ra ăn cỏ ấy ạ, rau mụn ấy ạ. Đi ra nhanh nhanh. Đi ra. Cái ổ ấy mọc dưới đường ấy. Dìa bà dạo. Tôi xong rồi. Chết. Điêu luôn. Quên. Thoải mái quá, đâm ra nó chạy, nó lộc. Xúc vào trong vườn. Hết ngồi người ta, hỏng ấy. Đâu rồi? Mình đi tìm bò đã. Thôi, chạy đuổi mãi mới được bò. Lâu ngày không được ra. Em chạy quấn lên. Chạy được 6 quả ổi. Ngon phết. Ngọt. Cho em này. Bò. Chê à? Dỗ nè. Bò. Ối. Thích đi dưới này gì? Đi. Đi không ai tí về. Đi. Đi chạy quần lên. Con cò xanh lắm. Chắc. Nhiều khi ổi ở nhà có không ăn. Đi gặp cây dại mặc rìa lại thích trẻ ăn. Ba mươi Tết thì rất bò hay chăn. Làng quê rất là giản dị. Mình thích giản dị. Đấy. Thôi mình cho bò đi dạo tí nữa. Mình sẽ về. Chào mọi người nhá. Xin gái.